Ở kỳ trước ta có thể thấy tuy hai chúa là chúa Trịnh và chúa Nguyễn, mang danh nghĩa là theo nhà Lê, nhưng trên thực tế thì mọi việc lại khác, vì cả hai đều cố gắng tạo nên thế lực cát cứ riêng cho mình. Triều đại mà nhà Lê trung hưng qua các vua Chân Tông, Huyền Tông và Gia Tông là vua thiếu niên, đồng thời các vị vua này đều mất sớm. Các vua Thế Tông, Thần Tông, Dụ Tông, Hy Tông, Thuần Tông và nhất là Lê Hiển Tông sau này đều là những ông vua chỉ khoanh tay rủ áo, như cách nói của các sử gia đương thời đã bình. Đối với chính sự, mọi công việc từ trị sự đến quân sự đều do chúa Trịnh đảm đương và nắm quyền. Trịnh Tùng lúc ấy nắm đại quyền, một tay thao túng triều đình. Năm 1592, khi mà Trịnh Tùng đánh chiếm được Thăng Long, giết được cha con Mạc Mậu Hợp, sau đó rước vua Lê vào kinh thành, đồng thời đánh đuổi thế lực còn sót lại của nhà Mạc, làm cho họ Mạc phải chạy lên vùng Bắc Bộ để cát cứ. Mọi chuyện coi như ổn định. Lúc này Trịnh Tùng bắt đầu tính tới người cậu của mình là Nguyễn Hoàng đang ở phía Nam Đại Việt. Tháng 5 năm 1593, Nguyễn Hoàng đích thân ra Bắc yết kiến vua Lê Thế Tông. Trịnh Tùng dâng biểu xin vua phong Nguyễn Hoàng làm trung quân đô đốc phủ tả đốc trưởng, phủ sự thái úy Đoan Quốc Công. Mục đích của chúa Trịnh là để Nguyễn Hoàng ở lại, không cho trở về Nam, đồng thời giúp Trịnh Tùng đánh dẹp các cuộc chống đối của họ Mạc và các tàn dư còn lại. Bấy giờ có hai tướng nhà Mạc là Kiến và Nghĩa đều tụ họp có tới mấy vạn quân. Kiến chiếm giữ phủ Kiến Xương, đắp lũy đất ở bên sông, Nghĩa chiếm giữ huyện Thanh Lan, nay là huyện Thanh Quan, cắm cọc gỗ ở sông Hoàng Giang để chống cự nhà Lê. Tại đây, tướng nhà Lê là Bùi Văn Khuê và Trần Bách Niên chống trả nhưng không cầm cự được. Nguyễn Hoàng đốc xuất tướng sĩ, thống lãnh chiến thuyền, đồng thời dùng hỏa khí và đại bác phá tan quân Mạc, chém được Kiến và Nghĩa chết tại trận, bắt sống chém chết hàng vạn tên. Trấn Sơn Nam, nay là Nam Định được dẹp xong. Tháng 5 năm 1594, vua phong là Mạc Kính Cung, cử Mạc Ngọc Liễn làm thái phó, mang quân về chiếm cứ Yên Tử, Quảng Ninh, rồi tiếp tục đánh phá đến Vĩnh Lại. Nguyễn Hoàng một lần nữa đích thân mang quân tới đánh, quân Mạc lúc này yếu thế nên thua trận, hạ lệnh cho quân rút lui. Nghe lời Mạc Ngọc Liễn, Mạc Kính Cung chạy vào Long Châu, còn Mạc Ngọc Liễn chạy về Vạn Ninh, rồi mất không lâu sau đó. Nói chung, từ giai đoạn năm 1593 đến năm 1598, Nguyễn Hoàng đều lập được nhiều công lao, đánh dẹp được các tàn dư họ Mạc, bình định được các vùng ở phía Bắc. Tuy nhiên nói qua phải nói lại, trong các giai đoạn chiến đấu hai con của ông đều bị chết trong trận. Do dẹp yên bốn bề, lập nên nhiều công trạng, vì thế mà chúa Trịnh bắt đầu ghen ghét tìm cách giữ chân Nguyễn Hoàng không cho ông trở về đất Thuận Quảng. Mùa hạ năm 1600, Nguyễn Hoàng xúi giục bọn tướng cũ của nhà Mạc gồm kế quận Công Phan Ngạn và tướng Bùi Văn Khuê nổi loạn chống lại nhà Lê, đem quân theo về nhà Mạc. Nguyễn Hoàng xin được cầm quân đánh dẹp rồi bí mật đốt hết doanh trại, trốn về Thuận Hóa. Trịnh Tùng vì mải đối phó với họ Mạc ở Cao Bằng và họ Vũ là chúa Bầu ở Tuyên Quang. Đến khi nghe được tin, Trịnh Tùng ngờ Nguyễn Hoàng vào chiếm Thanh Hóa, bèn đưa vua Lê chạy về Thanh Hóa để giữ vững đất căn bản. Họ Mạc nhân cơ hội đó nổi lên, giành lấy Thăng Long. Tháng 8 âm lịch năm đó, Trịnh Tùng đưa quân quay lại phản công, chiếm lại Đông Kinh. Trịnh Tùng sau đó gửi thư hàm cho Nguyễn Hoàng nhằm có ý trách phạt. Để làm dịu tình hình, Nguyễn Hoàng đã viết thư nhận lỗi, lấy thóc lúa vàng bạc ra Bắc cống nộp cho Trịnh Tùng và hẹn kết nghĩa thông gia. Mùa đông năm 1600, Nguyễn Hoàng đã gả con gái là Ngọc Tú cho Trịnh Tráng, con cả của Trịnh Tùng. Từ đó, Nguyễn Hoàng không ra chầu ngoài kinh nữa, quyết rạch đôi Sơn Hà, lo phát triển vùng phía Nam, mở mang bờ cõi, củng cố phòng bị quân của chúa Trịnh vào đánh phá. Từ bên sông Danh trở lên phía Bắc được gọi là Đàng Ngoài, phía dưới trở xuống về phía Nam còn gọi là Đàng Trong. Cuộc chiến bắt đầu. Năm 1602, Nguyễn Hoàng cho lập dinh Thanh Chiêm, Quảng Nam, giao cho công tử Nguyễn Phúc Nguyên làm trấn thủ. Năm 1611, do quân Champa tiếp tục quấy nhiễu vùng biên giới Hoa Anh, Nguyễn Hoàng đã sai tướng Văn Phong đi dẹp quân Champa thế yếu nên nhanh chóng bị đánh bại trước lực lượng của chúa Nguyễn. Vua Ponit của Champa phải rút quân xuống phía Nam đèo Cả, sau đó vùng đất Hoa Anh này được lập thành phủ Phú Yên gồm hai huyện Tuy Hòa và Đồng Xuân, giao cho Lương Văn Chánh làm tham tướng, Văn Phong làm lưu thủ. Nguyễn Hoàng ngay sau đó đã có những chính sách hiệu quả để phát triển vùng đất của mình và sau này mở rộng lãnh thổ hơn nữa về phía Nam. Tuy nhiên đến năm 1613, ông lâm bệnh nặng, sai người gọi con thứ sáu là Thụy Quận Công Nguyễn Phúc Nguyên từ Quảng Nam về kế vị. Sử còn gọi là chúa Sãi. Nguyễn Hoàng ngoài tài lãnh đạo còn có lòng nhân đức nên dân chúng Thuận Quảng rất cảm mến, họ gọi ông là chúa Tiên. 10 năm sau đó tức là năm 1623, Bình An Vương Trịnh Tùng cũng qua đời, con là Trịnh Tráng lên thay, tức là Thanh Đô Vương. Sử sách nhà Nguyễn chép rằng, vào năm 1627, lấy cớ Nguyễn Phúc Nguyên bỏ lệ không nộp thuế cho vua, Trịnh Tráng làm sắc lệnh đứng tên vua Lê gửi trách phạt họ Nguyễn. Tháng 3 năm 1627, với lý do Nguyễn Phúc Nguyên có hành động chống đối và bỏ cống nạp nhiều năm, Trịnh Tráng nhân danh vua Lê Thần Tông mang binh Nam tiến. Trịnh Tráng đem 20 vạn quân thủy bộ tiến vào Nam, cùng các tướng Nguyễn Khải và Lê Khuê chia làm hai đạo tiến vào, hội binh ở cửa biển Nhật Lệ.
Phía cánh nhà Nguyễn, chúa Nguyễn Phúc Nguyên sai cháu là Nguyễn Phúc Vệ làm tiết chế thống lĩnh ba quân, Nguyễn Hữu Dật làm đại tướng thống lĩnh quân bộ, con là Nguyễn Phúc Trung làm đô đốc thống lĩnh thủy quân, cùng nhau trấn giữ bờ bắc sông Nhật Lệ. Quân Trịnh chủ động tấn công nhưng không chọc thủng được tuyến phòng thủ của quân Nguyễn. Phía Nguyễn do tiếp thu các kỹ thuật của châu Âu, có lợi thế về súng đại bác làm quân Trịnh nhát sợ phải chạy giạt. Hai tướng Trịnh là Nguyễn Khải và Lê Khuê đều đã cố hết sức chống đỡ, nhưng do thế yếu hơn nên gần như đã thua trận. Trong lúc hai bên vẫn ở thế giằng co, quân Nguyễn nhận thấy nếu càng đánh lâu sẽ càng bất lợi. Đại tướng Nguyễn Hữu Dật bèn sai người loan tin là Trịnh Gia và Trịnh Nhạc ở phía Bắc đang liên kết với họ Mạc để cướp ngôi. Trịnh Tráng nghi ngờ là thật nên hạ lệnh thu quân trở về Bắc. Như vậy, cuộc chiến lần đầu tiên của hai họ Trịnh Nguyễn kết thúc sau 4 tháng giao tranh, về sau này chúa Trịnh mới bắt đầu giao thương với người phương Tây và cầu viện VOC. Tháng 4 năm 1629, Trịnh Tráng sai người mang sắc lệnh của vua Lê Phong cho Nguyễn Phúc Nguyên làm thái bảo, tước hiệu là Thụy Quốc Công, đồng thời khuyên nên đánh lấy đất Nam Bố Chính để lấy sông Danh làm biên giới phòng thủ tự nhiên. Nguyễn Phúc Nguyên đồng ý sắc phong nhưng theo kế hoạch của Đào Duy Từ, ông cho gấp rút xây lũy Trường Dục làm căn cứ phòng thủ. Lũy đắp bằng đất ngoằn ngoèo, cao 3 m, rộng 6 m, dài khoảng 10 km, chắn ngang con đường tiến quân giữa Bắc và Nam. Năm 1631, con trưởng của Sãi Vương là Nguyễn Phúc Kỳ qua đời, con thứ hai là Nguyễn Phúc Lan được làm thế tử. Còn Nguyễn Phúc Anh ra thay Nguyễn Phúc Kỳ trấn giữ tại Quảng Nam. Nguyễn Phúc Anh sinh lòng bất mãn vì không được lập làm thế tử, cho nên đã lập mưu thông đồng với chúa Trịnh rồi viết thư gửi hẹn cho Trịnh Tráng. Trong thư, Nguyễn Phúc Anh xin chúa Trịnh đem quân đánh Đàng Trong, Nguyễn Phúc Anh sẽ làm nội ứng. Năm 1633, Thanh Đô Vương Trịnh Tráng rước vua Lê đem quân Nam tiến lần thứ hai, đóng ở cửa Nhật Lệ như lần trước. Sãi Vương cử Nguyễn Hữu Dật và Nguyễn Hữu Tiến làm tướng đốc xuất quân lính ra trận đánh quân Trịnh. Chúa Trịnh đợi suốt hơn 10 hôm nhưng không thấy hiệu làm nội ứng của Nguyễn Phúc Anh thì bất ngờ bị quân Nguyễn đánh úp, quân Trịnh hoảng loạn tan vỡ bỏ chạy. Thanh Đô Vương hạ lệnh rút về Bắc để lại con rể là Nguyễn Khắc Liệt trấn thủ tại Bắc Bố Chính. 2 năm sau đó Sãi Vương Nguyễn Phúc Nguyên qua đời tức vào ngày 19 tháng 11 năm 1635, hưởng thọ 73 tuổi, thế tử Nguyễn Phúc Lan lên kế nghiệp tức là Thượng Vương. Năm 1640, tướng Nguyễn Khắc Liệt mang quân đánh phá Nam Bố Chính rồi sau đó rút về. Chúa Nguyễn theo kế phản gián của Nguyễn Hữu Dật viết thư cho Trịnh Tráng, nói Nguyễn Khắc Liệt thông đồng với chúa Nguyễn nên mặt ngoài gây chiến mà bên trong muốn hàng. Mặt khác, Nguyễn Phúc Lan thúc quân ra đánh Khắc Liệt, Nguyễn Khắc Liệt yếu thế thua chạy về Bắc, sau đó viết thư gửi về chúa để cầu cứu. Trịnh Tráng lại tin lời rèm của bên Nguyễn, nên khi nhận được thư của Nguyễn Khắc Liệt xin viện binh, chúa Trịnh cho điều tướng là Trịnh Kiều mang quân vào cứu, nhưng thực chất là để thay thế cho Khắc Liệt. Sau khi tiến quân vào, tướng Trịnh Kiều theo lệnh đến nơi nhưng không cứu viện, lại cho bắt Nguyễn Khắc Liệt mang về nộp lên chúa Trịnh rồi sau bị xử tử. Tháng 2 năm 1648, Trịnh Tráng sai Lê Văn Hiểu khởi binh Nam tiến lần thứ tư, dẫn bộ binh đánh Nam Bố Chính, còn thủy quân đánh cửa Nhật Lệ. Cha con Trương Phúc Phấn cố thủ ở lũy Trường Dục làm cho quân Trịnh cố đánh nhưng vẫn không hạ được. Thế tử Nguyễn Phúc Tần mang quân ra cứu viện, chia quân thủy phục ở sông Cẩm La, đồng thời sai Nguyễn Hữu Tiến mang quân đánh úp quân Trịnh vào lúc nửa đêm. Quân Trịnh lúc này bị thua to, bị thủy quân Nguyễn Hữu Tiến chặn đánh phải hạ lệnh chạy đến sông Danh. Tháng 3 năm 1648, quân Nguyễn định vượt sông Danh đánh ra Bắc Bố Chính thì nghe tin chúa Nguyễn ngã bệnh chết trên đường về Thuận Hóa nên phải lui binh. Con chúa Nguyễn Phúc Lan là Nguyễn Phúc Tần lên thay, tức là Hiền Vương. Trịnh Tráng lui binh, sai Lê Văn Hiểu giữ Hà Trung, Lê Hữu Đức đóng ở Hoành Sơn, còn Phạm Tất Toàn đóng giữ Bắc Bố Chính. Năm 1649, vua Lê Chân Tông băng hà nhưng không có con nối dõi, vì vậy chúa Trịnh Tráng ép Thượng Hoàng Thần Tông ra làm vua lần thứ hai thay cho ông. Cuộc chiến lần thứ 5 này là cuộc chiến dài nhất và lớn nhất trong cuộc xung đột của họ Trịnh Nguyễn, và là lần duy nhất quân Nguyễn chủ động đánh ra Bắc. Tháng 4 năm 1655, chúa Nguyễn Phúc Tần chủ động sai Nguyễn Hữu Tiến và Nguyễn Hữu Dật mang quân vượt sông Danh đánh vào Bắc Bố Chính. Tướng Trịnh là Phạm Tất Toàn đầu hàng, Nguyễn Hữu Tiến và Nguyễn Hữu Dật thừa thắng tiến lên đánh đến Hoành Sơn, Lê Hữu Đức không chống đỡ nổi cũng bèn rút quân chạy. Hai tướng nhà Nguyễn tiếp tục thừa thế tiến lên đánh luôn quân Trịnh ở Hà Trung, Lê Văn Hiểu cũng thua chạy, hợp quân cùng Lê Hữu Đức lui quân về giữ An Trường Nghệ An. Trịnh Tráng thấy các tướng đều thua trận nên sai Trịnh Thượng làm thống lĩnh mang quân vào Nam, triệu các tướng cũ về. Lúc này Lê Văn Hiểu bị thương, đi được nửa đường rồi chết, còn Lê Hữu Đức sau đó cũng bị giáng chức. Trịnh Thượng lãnh binh tiến quân bộ vào huyện Kỳ Hoa, còn quân thủy tiến đến cửa Kỳ La. Về phần quân Nguyễn, lúc này Hữu Tiến và Hữu Dật cho quân rút về Nam sông Danh. Trịnh Thượng thấy địch vô cớ rút lui, biết ắt sẽ có mưu đồ nên hạ lệnh không cho đuổi theo, cho quân đóng lại ở Lạc Xuyên và chia quân ra giữ Hà Trung. Bấy giờ Hữu Tiến và Hữu Dật thấy địch không đuổi theo, liền chia quân thủy bộ chủ động quay lại đánh úp quân Trịnh ở bên hai cánh đều thua trận. Ở cánh quân thủy bỏ Kỳ La rút về Châu Nhai Thái Bình, còn quân bộ bỏ Lạc Xuyên tiếp tục về giữ ở An Trường. Thế là 7 huyện Nghệ An ở phía nam sông Lam đã về tay của chúa Nguyễn.
Trịnh Tráng rất tức giận giáng chức Trịnh Thượng rồi cử con là Trịnh Tạc vào làm thống lĩnh tiến xuống. Hữu Tiến thấy viện binh đến tiếp ứng nên bèn lui về giữ Hà Trung. Tuy nhiên lúc này họ Mạc ở phía Bắc nổi quân quấy rối nên Trịnh Tạc phải hạ lệnh quay về để bảo vệ. Đào Quang Nhiêu ở lại đóng ở An Trường, còn Vũ Văn Thiêm lãnh thủy quân đóng ở khu Độc. Thân Văn Quang và Mẫn Văn Liên đóng ở Tiếp Vũ. Năm 1656, lại một lần nữa quân Trịnh thua tan tác, Nguyễn Hữu Tiến lần lượt quá tan các cánh quân họ Trịnh dàn trận và đóng giữ, buộc Đào Quang Nhiêu quay mặt chạy về hướng Bắc. Trịnh Tráng bèn cử con út là Trịnh Toàn đem quân vào cứu viện, đốc xuất nhiều quân lính đánh nhiều trận, làm cho quân Nguyễn thua to phải tiếp tục rút chạy về Hà Trung. Trịnh Toàn và Đào Quang Nhiêu thừa thắng nên đuổi đến Tam Lộng, nhưng bất ngờ lại bị Nguyễn Hữu Tiến và Nguyễn Hữu Giật quay đầu đánh lại, làm cho Trịnh Toàn thất thế dẫn đến bại trận. Trịnh Toàn hạ lệnh rút về An Trường, ở tại đây Trịnh Toàn rất được lòng dân. Lúc này Trịnh Tráng bệnh nặng nên thế tử Trịnh Tạc lên nắm quyền điều hành, thấy Trịnh Toàn trấn thủ ở Nghệ An rất có uy tín với quân sĩ. Trịnh Tạc lo lắng sợ lấn áp quyền lực của mình nên sai con là Trịnh Căn mang quân vào Nghệ An, mang tiếng là tăng viện nhưng thực chất là để kìm chế bớt thế lực của Trịnh Toàn. Tháng 4 năm 1657, Trịnh Tráng chính thức qua đời, Trịnh Tạc lên thay thế. Biết anh em chúa Trịnh bất hòa, chúa Nguyễn Phúc Tần sai người đến dụ hàng nhưng Trịnh Toàn quyết cự tuyệt. Sau đó chúa Trịnh phong Trịnh Căn làm thống lĩnh thay cho Trịnh Toàn trấn thủ Nghệ An, đồng thời triệu Trịnh Toàn quay về kinh, lấy cớ Trịnh Toàn không chịu tang cho cha mình, rồi bắt giam ông vào ngục đến chết. Tháng 6 năm 1657, Trịnh Căn chia quân sai các tướng Hoàng Thể Giao, Lê Thị Hiến và Trịnh Thế Công vượt qua sông Lam, đánh vào tướng Nguyễn là Tống Hữu Đại ở huyện Thanh Chương. Do có người tiết lộ, Nguyễn Hữu Tiến biết trước nên đem quân phòng bị, vì thế quân Trịnh một lần nữa bị thua, lại rút về bờ bắc sông Lam. Hai bên tạm hưu chiến cầm cự ở sông Lam, chỉ giao tranh những trận nhỏ, thiệt hại không đáng kể. Đến tháng 9 năm 1660, Trịnh Căn lại sai Hoàng Nghĩa Giao và Lê Thị Hiến đêm đến đem quân vượt sông Lam đánh vào Lận Sơn. Cánh quân của Nguyễn Nghĩa Giao giáp trận với quân Nguyễn Hữu Giật, quân Trịnh không chống nổi bị vây ngặt theo từng lớp. Mấy thuộc tướng hầu như đều tử trận. Trịnh Căn thấy vậy mang quân bộ đến cứu Nguyễn Nghĩa Giao, đồng thời điều thủy quân tiến lên áp sát quân Nguyễn mà bắn, đánh tan được đội quân của Nguyễn Hữu Giật. Lúc này Nguyễn Hữu Giật hạ lệnh nhanh chóng rút về khu Độc. Cánh quân bộ của Lê Thị Hiến đụng độ với Nguyễn Hữu Tiến ở Tả Ao, lại đánh được quân Nguyễn. Nguyễn Hữu Tiến phải rút về Nghi Xuân. Chúa Nguyễn Phúc Tần thấy quân thua chạy nên mang quân ra tiếp ứng, cho đóng ở Quảng Bình. Nguyễn Hữu Giật vì muốn khoe công trạng với chúa nên lẻn về Quảng Bình, thuật lại những chiến công của mình. Nguyễn Phúc Tần thấy vậy ban cho Nguyễn Hữu Giật một thanh bảo kiếm và sai quay lại đánh tiếp. Lúc này Nguyễn Hữu Tiến nghe tin đó nên càng ghét Nguyễn Hữu Giật, nhân lúc mà quân Hàng ở Nghệ An bỏ trốn nhiều, tướng sĩ lại đều ngã lòng muốn đầu hàng. Nguyễn Hữu Tiến bàn với Nguyễn Hữu Giật xin được lui binh, nhưng Giật không đồng ý. Tháng 10 năm 1660, được Trịnh Tạc mang quân đến tiếp viện, Trịnh Căn mở cuộc tấn công quy mô lớn. Bấy giờ, nội bộ quân họ Nguyễn đã xuất hiện nhiều mâu thuẫn. Nguyễn Hữu Tiến bàn với Nguyễn Hữu Giật sẽ cùng phản công quân Trịnh. Nhưng đến nửa đêm hôm ấy, Nguyễn Hữu Tiến rút quân về Nam Bố Chính, để lại một mình Nguyễn Hữu Giật đối phó với quân Trịnh. Hay tin Nguyễn Hữu Tiến bỏ mình, Hữu Giật cũng vội vàng hạ lệnh cho quân rút theo. Nhân cơ hội này, Trịnh Căn xua quân đổi theo. Hai bên gặp nhau ở Hoành Sơn, ở tại đây xảy ra một trận chiến lớn. Trận ấy, họ Trịnh và họ Nguyễn đều tổn thất nặng nề, nhưng 7 huyện phía nam sông Cả lại trở về tay họ Trịnh. Sau một năm nghỉ binh, nhân vừa thắng quân Nguyễn, tháng 10 năm 1661, Trịnh Tạc mang vua Lê Thần Tông cử đại binh một lần nữa đánh vào Nam, giao cho Trịnh Căn làm thống lĩnh cùng các tướng Hoàng Thể Giao, Đào Quang Nhiêu và Lê Thị Hiến vượt sông Danh tiến vào Nam Bố Chính. Nguyễn Hữu Giật trấn thủ tại đây cho quân đắp lũy thế thủ, quân Trịnh đánh liên tục mấy tháng trời vẫn không hạ được. Tháng 3 năm 1662, quân Viễn Chinh đã mệt mỏi, quân lương cũng đã cạn nên chúa Trịnh hạ lệnh cho Trịnh Căn rút quân về Bắc. Nguyễn Hữu Giật giả bộ đuổi theo đến sông Danh rồi rút về. Thời điểm này cũng là lúc nhà Minh đã suy vong, nhà Thanh chính thức lên thay thế. Vua Lê Thần Tông rồi đến Lê Huyền Tông đều qua đời, Lê Gia Tông lên ngôi. Vì phải lo đối phó với nhà Mạc ở phương Bắc nên mãi đến năm 1672, chúa Trịnh mới rãnh tay tiến đánh xứ Đàng Trong. Vâng, vẫn là một khung cảnh quen thuộc, một lần nữa chúa sai Trịnh Căn lĩnh thủy binh, còn Lê Thị Hiến thì lĩnh bộ binh tiến xuống. Ở cánh bên Nguyễn vào năm 1666, Nguyễn Hữu Tiến chết. Chúa Nguyễn Phúc Tần cử con thứ tư là Tôn Thất Hiệp làm chủ tướng cùng Nguyễn Hữu Giật ra chống cự, đích thân chúa Nguyễn ra tiếp ứng từ phía sau. Quân Trịnh hăng hái đánh vào lũy Trấn Ninh suýt hạ được lũy, nhưng Nguyễn Hữu Giật cố sức chống đỡ. Trịnh Căn lúc này lại bị ốm nên Trịnh Tạc rút đại quân về kinh, cử Lê Thị Hiến và Lê Sĩ Triệt ở lại trấn thủ, đồng thời hai bên chính thức tạm dừng việc chinh chiến. Cuộc chiến cứ thế xảy ra trong suốt 46 năm ròng rã. Từ năm 1627 đến năm 1672, hai bên Trịnh Nguyễn đánh nhau với quy mô lớn đến 7 lần, chiến trường chủ yếu ở hai bờ sông Danh và vùng Nghệ An, Hà Tĩnh và Quảng Bình ngày nay. Hai bên đều có lợi thế và điểm yếu nên dù tranh đấu suốt bao nhiêu năm nhưng đều không thể tiêu diệt được nhau.
Khi đó vì họ Trịnh không thể tiến vào chiếm Thuận Hóa, nên đã tập trung diệt tàn dư nhà Mạc ở Cao Bằng vào năm 1677, đồng thời xóa và dứt điểm luôn họ Vũ ở Tuyên Quang vào năm 1699, thống nhất lại địa bàn vùng Bắc Bộ. Bên đây vì họ Nguyễn cũng không thể ra Thăng Long, nên dồn sức diệt Chiêm Thành, đồng thời lấn sang Chân Lạp để mở mang bờ cõi vốn nhỏ hẹp về phía Nam. Vì hai bên đều có những chúa cai trị giỏi nên ổn định được lãnh thổ suốt hơn 100 năm. 100 năm sau khi đình chiến, lại có một biến cố lớn ở Đàng Trong làm xáo trộn cả Nam Hà lẫn Bắc Hà. Ba anh em Tây Sơn là Nguyễn Huệ, Nguyễn Nhạc và Nguyễn Lữ, hay còn gọi là Tây Sơn Tam Kiệt, đã nổi dậy khởi nghĩa chống lại họ Nguyễn, vì lúc này chính quyền họ Nguyễn đã rơi vào tay quyền thần Trương Phúc Loan. Khi thủ lĩnh Tây Sơn là Nguyễn Nhạc đã làm chủ được Nam Trung Bộ, thì họ Trịnh nhận thấy thời cơ tiêu diệt họ Nguyễn đã đến. Đầu tiên dùng danh nghĩa đánh Tây Sơn để giúp chúa Nguyễn. Tháng 9 âm lịch năm 1774, chúa Tĩnh Đô Vương Trịnh xâm cử lão tướng Việp quận công Hoàng Ngũ Phúc, thường gọi là quận Việp, làm Bình Nam thượng tướng quân, Bùi Thế Đạt làm phó tướng, mang 36.000 quân Nam tiến. Quân Trịnh tiến tới địa giới của Bắc Bố Chính, tướng Trần Giai bèn chạy sang đầu hàng, làm hướng đạo cho quân Trịnh. Hoàng Ngũ Phúc tiếp tục vượt qua sông Danh, chúa Nguyễn biết ý đồ của quân Trịnh muốn đánh chiếm chứ không đến giúp đỡ nên điều quân kháng cự. Được sứ giả họ Nguyễn là Kiêm Long gợi ý, Hoàng Ngũ Phúc sai Hoàng Đình Thể tiến đánh vào lũy Trấn Ninh. Các tướng Nguyễn bên trong làm nội ứng ra mở cửa đầu hàng, vì vậy quân Trịnh dễ dàng chiếm được Quảng Bình. Tháng 11 năm 1774, Trịnh Sâm tự mình cầm thủy quân vào Nghệ An làm thanh viện cho quận Việp Hoàng Ngũ Phúc. Sau khi được tăng viện, Hoàng Ngũ Phúc tiếp tục tiến đến vùng Hồ Xá, lấy cớ trừng phạt Trương Phúc Loan chuyên quyền để Nam tiến tiếp. Thế đi đến đâu thắng trận đến đó, làm cho quân Nguyễn yếu thế không chống nổi, định vương Nguyễn Phúc Thuần phải trói Trương Phúc Loan giao nộp cho quân Trịnh. Sau khi giết được Nguyễn Phúc Loan, Hoàng Ngũ Phúc lại dùng lý do giúp họ Nguyễn đánh Tây Sơn, nhằm mục đích tiến vào Phú Xuân để hội binh. Chúa Nguyễn sai các tướng Trá Hàng để quấy rối vùng Quảng Bình và Bố Chính, nhưng các cánh quân đó đều bị quân Trịnh nhanh chóng phá tan. Đầu năm 1775, quân Trịnh tiến vào Phú Xuân. Chúa Nguyễn không chống nổi phải bỏ chạy vào Quảng Nam, sau đó toàn bộ Thuận Hóa đã rơi vào tay họ Trịnh. Nguyễn Nhạc nhân lúc chúa Nguyễn bỏ chạy vào Quảng Nam, bèn mang quân hai đường thủy bộ ra đánh. Chúa Nguyễn Phúc Thuần một lần nữa bị vây đánh nên nhanh chóng thua trận, vội bỏ Quảng Nam theo đường biển chạy trốn vào Gia Định, để lại Nguyễn Phúc Dương trấn thủ tại đây. Tháng 2 năm 1775, Trịnh Sâm từ Hà Trung trở về Kinh Thành, hạ lệnh cho quận Việp tiến đánh vào Quảng Nam. Quân Tây Sơn cũng tiến ra, lùng bắt được Nguyễn Phúc Dương. Đến tháng 4 năm 1775, quân Trịnh vượt đèo Hải Vân và đụng độ với quân Tây Sơn. Hoàng Ngũ Phúc đang trên đà thắng lợi, sai Hoàng Đình Thể và Hoàng Phùng Cơ tiến quân, đánh bại được quân Tây Sơn ở Cẩm Sa. Nguyễn Nhạc phải rút quân về Quy Nhơn. Quân Tây Sơn liên tục thua trận, tình thế lúc này của Nguyễn Nhạc rất nguy ngập. Bèn sai người đến chỗ Hoàng Ngũ Phúc xin đầu hàng và làm tiên phong cho chúa Trịnh để đánh chúa Nguyễn. Quân Trịnh đi xa bấy giờ cũng đã mệt mỏi, Hoàng Ngũ Phúc cũng muốn mượn sức quân Tây Sơn diệt quân họ Nguyễn, nên nhân danh chúa Trịnh cho Nguyễn Nhạc đầu hàng, sai Nguyễn Hữu Chỉnh đem sắc ấn và cờ đến phong Nguyễn Nhạc làm Tây Sơn trưởng hiệu Tráng Tiết tướng quân. Tuy thế, quận Việp Nguyễn Hoàng Phúc lão luyện vẫn không cho lui quân, cố tình đóng sát địa giới Quảng Ngãi, định chờ cơ hội khi mà quân Tây Sơn bại trận sẽ tiến vào chiếm Quảng Ngãi và Quy Nhơn. Nhân lúc Tây Sơn mang quân đánh ở Phú Yên, quận Việp liền lấn tới đóng quân ở Chu Ổ thuộc Quảng Ngãi. Theo yêu cầu của Nguyễn Nhạc, quận Việp phong chức cho Nguyễn Huệ làm Tây Sơn hiệu tiền tướng quân. Ít lâu sau, quân Trịnh bị bệnh dịch chết khá nhiều, quận Việp Hoàng Ngũ Phúc tuổi già sức yếu, bèn hạ lệnh bỏ Quảng Nam cho quân lui về Phú Xuân, sau đó giao lại thành này cho Bùi Thế Đạt, còn mình dẫn đại quân về Bắc. Về sau quân Tây Sơn cũng mở rộng và cũng chiếm được vùng này. Tháng 10 năm đó, quận Việp bị bệnh chết trên đường về. Từ đây hai bên địa bàn của họ Trịnh Nguyễn đã bị Tây Sơn ngăn cách nên không còn tái chiến nữa. Lần đầu tiên sau 150 năm Nam Chinh, họ Trịnh tiến tới vùng Quảng Nam, cũng lần đầu tiên, họ Nguyễn mất toàn bộ đất căn bản vùng Thuận Quảng, bị dồn chạy vào Nam Bộ. Nói một chút về chúa Nguyễn Phúc Thuần, sau khi chạy trốn vào Gia Định, không lâu sau đó Nguyễn Huệ đem quân vào tiến đánh. Chúa Nguyễn thua trận bị Nguyễn Huệ xử tử, đồng thời truy sát gắt gao các con em trong hoàng tộc. Tuy nhiên, một hoàng tôn tên là Nguyễn Phúc Ánh hay còn gọi là Nguyễn Ánh may mắn thoát chết. Lúc này là giai đoạn khó khăn của Nguyễn Ánh, nhiều lần thua trận cũng nhiều lần cầu viện binh nhưng tiếp tục thất bại, có lần còn chạy ra đảo và lưu vong ở Xiêm La. Nhưng đến phút 90, Nguyễn Ánh tức vua Gia Long đã thiết lập nên vương triều nhà Nguyễn, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ Bắc và Nam, nhưng đó là một câu chuyện khác. Ta quay trở lại cuộc chiến tranh Trịnh Nguyễn. Lúc đó chính quyền chúa Trịnh bắt đầu suy yếu, năm 1782, chúa Trịnh Sâm qua đời, con nhỏ là Trịnh Cán lên thay, tức là Điện Đô Vương, khi đó mới 6 tuổi. Cuối năm 1782, lính Kiêu binh cùng nhau nổi dậy phế truất Trịnh Cán, lại lập Trịnh Tông làm chúa. Lúc này ở xứ Thanh Nghệ do có công phò Trịnh nên rất đắc chí, lộng hành ngang ngược không kiêng kỵ gì, khiến triều cương hỗn loạn, thế nước suy yếu. Thấy vậy, vào tháng 7 năm 1786, dù chưa được lệnh của Nguyễn Nhạc nhưng tướng Tây Sơn là Nguyễn Huệ với chiêu bài phù lê diệt Trịnh đã kéo quân ra Thăng Long đánh đổ Trịnh Tông.
Trịnh Tông lúc này chống không nổi chạy lên phía Bắc, sau đó bị dân bắt giao nộp, nhưng đang trên đường áp giải về thì Trịnh Tông tự tử chết. Nguyễn Huệ vào kinh thành yết kiến vua Lê Hiển Tông, đồng thời cấm quân lính không được cướp phá kinh thành. Dâng sổ quân sĩ, dân đinh để tỏ rõ cái nghĩa tôn phù nhất thống, nghĩa là từ đó về sau nhà Lê có quyền tự chủ, không lệ thuộc vào chúa nữa. Vua Lê phong cho Nguyễn Huệ làm nguyên soái Uy Quốc công và gả công chúa Ngọc Hân cho ông. Tháng 7 năm 1786, vua Lê Hiển Tông qua đời, thọ 70 tuổi, hoàng tôn là Duy Kỳ lên nối ngôi, đặt niên hiệu là Chiêu Thống. Và vì sao giữa Nguyễn Nhạc và Nguyễn Huệ lại xảy ra xung đột? Vua Lê Chiêu Thống sao lại cầu cứu nhà Thanh, để rồi mang nổi nhục cõng rắn cắn gà nhà, diễn biến xảy ra thế nào sau này sẽ rõ, mời các bạn đón xem ở những video tiếp theo.